Thưa quý vị và các bạn, từ xa xưa, bà con người Nùng ở xã Simacai có nghề truyền thống làm đậu xị, món gia vị này đã được nhiều người biết đến. Năm 2024, sản phẩm này đã được công nhận OCOP 3 sao, cung cấp rộng rãi ra thị trường, giúp bà con vùng cao phát triển kinh tế. Những hình ảnh về nghề là truyền thống làm đậu xị sẽ khép lại chương trình Lào cai ngày mới hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.